Chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn sử dụng tính năng rất là đặc biệt của Gmail, đó là tính năng kiểm tra group. Điều đầu tiên là các bạn phải có một cái tài khoản Gmail. Khi các bạn đăng nhập xong tài khoản Gmail thì các bạn phải dùng màn hình chính như thế này. Điều thứ hai, các bạn cần phải có là cái thông tin liên hệ của các bạn đối với khách hàng hoặc là đối với phụ huynh học sinh vân vân. Nói chung là tùy theo nhu cầu sử dụng của mỗi ngành nghề mà các bạn có những cái địa chỉ mail cho nó phù hợp. Hiện tại mình sẽ lấy một cái địa chỉ mail demo theo dạng là theo lớp học. Đây, danh sách là mail của mình. Mình sẽ quay lại cái màn hình của mail. Đây là màn hình chính của mail của mình. Rồi, điều đầu tiên là các bạn thao tác như sau. Rồi, các bạn đầu tiên các bạn phải tạo là các bạn phải tạo nhãn. Các bạn tạo các cái nhãn mà nó có các cái thông tin mà các bạn cần thiết, ví dụ như là theo khách hàng, theo lớp hoặc là theo khối vân vân. Đây mình tạo trước là theo lớp, gồm là lớp 921, 92, 923 và khối lớp 9. Theo cái danh sách thông tin liên hệ như thế này thì mình tạo các cái nhãn nó như vậy để cho nó phù hợp. Rồi, các bạn nhấp theo cái khối hoặc là lớp thì các bạn tạo các thông tin liên hệ theo cái lớp luôn. Ví dụ đây là mình sẽ tạo mail theo địa chỉ liên hệ theo cái lớp 951 đầu tiên, thì mình sẽ trả chuột vào cái lớp 951 và sau đó mình bấm vào tạo liên hệ. Ở đây địa chỉ liên hệ hoặc là tạo nhiều mục liên hệ, các bạn sẽ dựa vào các cái nhu cầu sử dụng như thế nào đó mà các bạn tạo cho nó phù hợp. Rồi mình sẽ chọn là tạo một địa chỉ liên hệ. Đây, các bạn thấy là đây là cái nhãn là 951, tại vì nếu mình chọn thì 951 rồi mình tạo địa chỉ liên hệ thì nó mặc định của nó sẽ ra là lớp 951. Rồi, tên ở đây là tên của phụ huynh học sinh của cái lớp 951. Đây, mình sẽ lấy ra là mình copy vào. Rồi, thì các bạn có thể là tách ra hoặc là các bạn có thể là ghi theo mình, chỉ là ghi theo mình cũng được. Rồi công ty chức danh mail thì các bạn copy email vào. Rồi, nhãn ở đây nó chỉ có nhãn là mặc định theo Gmail của bạn nên các bạn có thể bọc vai. Rồi, số điện thoại liên hệ các bạn copy vào. Rồi, ghi chú, các bạn có thể ghi chú ở đây là ghi chú theo khách hàng của các bạn, là ghi chú theo cái học sinh của phụ huynh đó. Ở đây mình đang tạo địa chỉ thông tin liên hệ theo nhãn theo lớp, cho nên mình sẽ lấy là họ tên học sinh, mình đang ghi chú. Rồi, ở đây mình sẽ chọn hai nhãn theo lớp của học sinh đó và một cái nhãn thứ hai là nhãn theo khối. Tại vì học sinh này là học theo lớp 921 nhưng nó thuộc khối lớp 9. Rồi các bạn sẽ lưu lại. Rồi các bạn sẽ thấy là ở đây khối lớp 9 một, các bạn thông tin liên hệ như thế này. Rồi, bắt đầu đến phụ huynh thứ hai, các bạn cũng làm tương tự như vậy.
hai người visit hai nha. Rồi tiếp theo các bạn lưu ý cho mình đó, là cái ghi chú này là các bạn dựa vào theo công ty khổ đất bạn, các địa chỉ email mà các bạn áp dụng trong đây để gắn nhãn trong đây, các bạn ghi chú theo nó phù hợp công việc của từng cá nhân hoặc là từng tập thể một cho các bạn. Tại vì Gmail này hiện tại là các công ty vừa và nhỏ và các cái khối như là văn phòng hoặc là cơ quan hành chính vân vân, họ vẫn còn đang sử dụng Gmail, và Gmail là một cách lựa chọn phù hợp nhất đối với nhu cầu sử dụng của họ cũng như là quy mô của sử dụng của họ. Rồi xong lớp 9.1 các bạn có 9.2. Mình thao tác chậm một tí để cho các bạn có thể là thấy được cái thao tác của mình. Tại vì trong ngành công nghệ thông tin thì nếu như các bạn mà không có rành mà thao tác quá nhanh thì các bạn có thể là không nhìn thấy được cái cách của cái người hướng dẫn các bạn. Có lớp 9 giờ 4 người nè. Tại vì 4 người là 3 người ở 9.1 và 1 người ở 9.2. Đó, các bạn làm tiếp tục. Bây giờ mình qua lớp 9A luôn nhé. Mình làm cho nó nhanh một tí á. Tại vì cái thao tác kia nó cũng như cái thao tác ban đầu thôi, chứ không có khác gì cả. Mình thấy ví dụ nó nhiều một tí để có thể là nhìn được cái thao tác của mình mà các bạn thực hiện cho nó đúng, và nó không phải bấp những cái gì đó trong quá trình thao tác cũng như là quá trình sử dụng hướng dẫn của mình. Các bạn thấy không? Ở 9F3 này có một người nào mình mới tạo này, một cái là của lớp 9 nhóm của lớp 9 này. Rồi mình tạo thêm một cái nữa, rồi sau đó là mình sẽ gửi mail. Tính năng này của Gmail cũng rất là hay, nó cũng nói chung là tương đối đầy đủ cho các bạn sử dụng. Rồi các bạn vào đây nhìn được này, các cái địa chỉ Gmail mà các địa chỉ mail mà mình đã tạo ra đây, đây là cái email chung, còn đây là email riêng theo từng lớp, còn đây là danh bạ. Danh bạ này là chỉ có là những cái địa chỉ danh bạ mà các bạn ép vào thôi, chứ nó không có thuộc các cái nhãn mà các bạn khi các bạn gửi mail thì các bạn gửi nó theo nhãn, chứ không phải là các bạn gửi theo danh bạ này. Danh bạ này các bạn có thể là gõ từng cái địa chỉ mail thì nó sẽ hiện lên cho các bạn thôi. Khi các bạn đã có các cái địa chỉ mail thuộc các cái nhãn mà các bạn gắn thì
thì các bạn quay lại màn hình chính của cái mail của các bạn vào soạn thư tại địa chỉ mail đến, tức là mail các bạn gửi đi á, đến địa chỉ mail nào á, thì các bạn chỉ cần là gõ chữ cái đầu tiên, hoặc là gõ nguyên cái địa chỉ mail đó, hoặc là gõ theo tên nhãn mà các bạn cần gửi. Thì đây là mình gõ chữ L thì nó sẽ có là khối lớp 9, địa chỉ mail cá nhân, lớp 921, lớp 922, lớp 923, tại vì nó có chữ L đầu tiên. Rồi các bạn sẽ chọn một trong những cái này, mình sẽ chọn khối lớp 9. Những cái địa chỉ mail thuộc cái nhãn khối lớp 9 thì nó sẽ ra hiển thị đầy đủ ở ngoài đây cho các bạn. Rồi các bạn khi đó các bạn chỉ cần gõ là tiêu đề, chữ test và nội dung của mail cần gửi là gì đó. Rồi các bạn soạn xong thì các bạn bấm gửi. Các cái địa chỉ mail mà các bạn gửi đi nó sẽ nhận các cái thông tin mà các bạn gửi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi theo dõi video mà mình hướng dẫn lần này. Hẹn các bạn trong những cái video tiếp theo. Tạm biệt các bạn.